đời bố, rồi bên người bố lượng tôi là đã trải qua 3 đời làm nghề làm thuốc nam. Nhưng tôi tâm định một điều là chữa bệnh, cứu người để tu nhân, tích đức cho con, cho cháu chứ không phải vì mục đích kinh doanh lợi nhuận. Nơi ông tôi ở là một căn nhà ngói đang dần cũ kỹ, đồ đạc sơ sài, tài sản trong nhà chỉ có chiếc tivi cũ là có chút giá trị. Nhưng với ông, quý giá nhất là những tấm bằng khen của Đảng, nhà nước trao tặng, được ông treo ở vị trí trang trọng nhất trong nhà. Huân chương kháng chiến hạng nhì, bộ đội Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh là năm Trong trận đấu, ông đạt được nhiều thành tích, nhất là trong trận đánh cao điểm 62. Sau 2 ngày chiến đấu giằng co ở cao điểm 62, ông đã điều mình chuyển khẩu Đại Liên từ cao điểm về làng Hòa Vinh, Sơn Vinh, Quảng Ngãi và tiêu diệt được 47 lính Mỹ. Ông vinh dự nhận được bằng khen dũng sĩ Việt Mỹ. Hơn 60 năm làm thuốc chữa bệnh, ông không thể nhớ hết được có bao nhiêu bệnh nhân ở miền đất nước nhờ ông chữa. Cuộc trò chuyện của chúng tôi liên tục bị ngắt quãng bởi những cú điện thoại. Có người điện thoại tới nói đang trên đường đến lấy thuốc như đã hẹn. Có người ở tận Nha Trang, Khánh Hòa, thậm chí có cả bệnh nhân ở thành phố Hồ Chí Minh cũng điện thoại cho ông để nhờ tư vấn bệnh tình. Ông khuyên cả việc tình gửi thuốc và được cứu trị cho bệnh nhân nếu họ không có điều kiện ra lấy thuốc. Tính lành đường xa, số người tìm đến nhà ông Chu ngày càng nhiều. Ông kể, tôi nhớ ngày bố tôi còn sống, khi ấy tôi mới lên 10, ông cụ đã cho đi từng vùng. Tôi biết những loại là thuốc chữa sỏi chân từ ngày đó. Lớn lên, tôi chỉ được giao làm các công việc hái lá, rửa lá và giã. Mãi tới sau này, khi sắp mất, cụ mới cho tôi tôi không có nhiều bệnh, nhưng khi tôi thì chưa đầu hàng trường hợp nào. Ông khi nói về bài thuốc gia truyền của gia đình mình. Phương thuốc đặc trị bệnh sỏi thận. Theo ông Chu, việc sử dụng bằng cây thuốc nam không giống như thuốc bắc, hay thuốc cần dừa để chữa bệnh không phải thuốc. Theo cách lý giải của ông, tại sao có thể là thường nhờ thần rừng, thần núi, thần cây để lấy được đúng cây thuốc chữa bệnh cho người bệnh. Ông cho biết, tôi lấy lá thuốc ở núi Ao Rời, núi Hóp. Trước khi đi hái thuốc, ra khỏi cổng, nếu gặp người là tôi lại phải quay về rồi đi lại. Có cây tôi cắt ngọn, có cây cắt cả gốc. Có lại là tôi chỉ được lấy vào lúc 5 giờ sáng. Có lại lấy vào lúc chiều tối sắp tới 7 giờ. Ông Chu cũng cho biết thêm, lấy lá thuốc trước kia anh trai ông cũng thử theo ông đến từng ngày lá thuốc mà không lấy được, trong khi ông hái rất nhiều lá. Bài thuốc chữa bệnh của ông Chu có gần 20 vị như cây bông lá đề, lá cau, chất truyền, cỏ xước, nha đam. Bí quyết trong phương pháp bốc thuốc của ông là sử dụng trực tiếp lá tươi kết hợp với vài loại lá phơi khô, chứ không sao vàng hạ thổ như những thầy thuốc khác. Các loại lá thuốc đem về, ông rửa thật sạch để ráo nước rồi đem vào giã phối. Ông cho biết phải giã bằng tay thì lá mới tạo được bột và nhuyễn, chứ không phải nấu thì không hiệu quả. Dẫu vậy, ông giã tán trong khoảng 15 phút, làm từ pha chế với 1,5 lít nước sôi để nguội. Thuốc này uống trong ngày, thay cho nước lọc. Để dễ uống và bảo quản được lâu, người bệnh có thể cho vào tủ lạnh. Thấy chúng tôi tò mò về gần 20 vị thuốc, ông cười ví dụ. Tôi còn hết 20 vị, mọi người cũng không biết được đâu. Đây tôi có phép cùng chia sẻ. Chẳng có ai. Thứ nhất là tao uống đấy. Uống đấy. Ông nặng đây đâu? Có trường hợp bị nhẹ, có trường hợp sốt ruột đến ngày ra ngay. Ông cho biết có thể làm được, nhưng bệnh rất nguy hiểm. Cần phải ra từ từ. Ông khẳng định chỉ uống rất nhiều thuốc là khỏi. Chỉ được uống nhiều chai thuốc của ông chia sẻ, uống hết 10 lít thuốc của thầy và khỏi bệnh. Thuốc cho uống vì mùi thơm, mát của cây cỏ. Nay tôi lại lên đây, đặt thầy làm thuốc cho đứa em gái. Em gái tôi cũng bị sỏi thận, đi chữa ở bệnh viện mà chưa có dấu hiệu tiến triển gì. Ông Nguyễn Văn Thành, một người cao tuổi thôn Tiền Đình cho biết, tôi bị sỏi thận hành hạ, nhưng khi uống thuốc của ông Chu, được mấy hôm bệnh tình đã chuyển biến, đi tiểu đỡ buốt. Tôi đã uống thêm mấy chai cho rất điểm. Ông Thành cười sảng khoái. Không chỉ có tài chữa sỏi thận, ông Chu còn chữa được rắn cắn. Người đi rừng nếu bị rắn cắn, lấy lá bọt bọt chữa là hết bệnh. Trước hết, ông chặt phần trên vết thương lại cho
máu động không lan rộng, sau là đi khá hoặc là vòng đọt, lọc mấy bước, vận động bệnh nhân, đổ từ từ nước xuống cổ. Đặc biệt, có cách trực tiếp vào vết thương bị cắn cắn, ngọc độc của già, ông Chu cho hay. Của các bạn đã xem video hãy like, comment và đăng ký kênh nhé. Xin sức khỏe người Việt. Đây được không? Bạn ở đây nhá. Rồi đấy, rồi. Ô, tụi anh. Không ít để có thể có được trái lạ, đẹp xôi, thanh mai, ốc chó, nho trứng ngọc, nhưng các câu chuyện Việt vẫn không đó là làm quản lý chua được mọc ra ở nhiều các nước phương Tây. Thường cao khoảng 1 đến 1,5 mét. Loại quả này có 4 màu: đen, hồng, trắng. Loại quả không có trái cắt mọng, chứa và vitamin C cao. Tuy nhiên, khi về Việt Nam, quả lý chua được đặt cho một tên nhiều là nho trứng ngọc và có giá bán lên đến 2 triệu đồng một kg. Chúng nhanh chóng gây sốt bởi để tạo ngọt ngào. Các nhà cung cấp cho biết giá cả của độ linh cao do phải vận chuyển nho có khó ở Việt Nam. Ở đây này có một số Tây châu Âu, sử dụng rộng rãi Pháp, Na Uy, Thụy Điển, Đức, Hà Lan, miền Bắc nước Ý, phía Bắc Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha và Ấn Độ. Quả lý chua được trồng làm cảnh, lấy quả trong nhà hoặc hoặc tại ở bên rừng. Thanh mai. Quả thanh mai có một thời gian đã gây sốt trên thị trường bởi vì giá ngọt, có vị chua ngọt dễ ăn. Theo các chuyên gia, quả thanh mai không có dầu rượu, có tên khoa học. Bên này được tự nhiên tại Trung Quốc ở Đức, Lào, Không làm nhé. Không làm nhé. trồng ở Trung Quốc, Việt Nam, chủ yếu tại các tỉnh miền đồi. Người dân chủ yếu việc như dương mai, Em lấy. cành cây thường có cụm tơ, Đưa cho bà mặt đi. quả thanh thường chỉ trong khoảng tháng 4 đến 6 hàng năm. Quả tròn, những quả bận, và nhiều thứ nhỏ liên tục. Ngoài bề mặt tối quả đầu ra. Ở Việt Nam, thời điểm thanh mai với giá từ 120 đến 200 đồng một kg. Quả ốc chó là một trong những loại hàng đầu dinh dưỡng và rất tốt cho sức khỏe. Tự nhiên thì khí hậu thời tiết của California, Mỹ. Do vậy, loại quả này được trồng nhiều và rất phổ biến ở Mỹ. Với nhập khẩu nước ngoài, ốc chó được xuất với giá từ 300.000 đến 500.000 đồng một kg. Do chưa phổ biến cộng với giá cả đắt đỏ nên không nhiều người dám sử dụng loại thực phẩm này. Thế nhưng, thời gian gần đây, trên địa bàn Hà Nội, theo một số chuyên gia, chó được cập nhật từ các hộp dưới da đi lại. Việc của chúng là về nhà, nhiều người không biết và lầm tưởng về hạt nước của những người cần ăn thì nên chọn những quả có hình dáng tròn đều để thì mới ngon. Xôi, phúc bột tử. Đấy gì á, đây là cái Đặc biệt được ôn chuyển ở các nước châu Âu. Trên một số trang thương mại nước ngoài, giá bán
có tên khoa học là Rốt. Quả, cành, lá và rễ từ cùng với rất nhiều loại trái cây khác, quả bông tươi hay còn gọi là không có sao có bổ cho. các loại quả vì nó không chỉ có giá trị dinh dưỡng tuyệt vời mà bông tươi còn đặc biệt hữu ích trong việc điều trị bệnh và nâng cao sức khỏe. Cảm ơn bạn đã xem video. Hãy subscribe cho kênh Giật nhé. Vì sức khỏe mình. Cuộc sống hạnh phúc, đánh gây sỏi mật chỉ nhờ bày quả đu đủ xanh. Đây là bài chia sẻ của ông Láo đánh bay 3 viên sỏi thật, 2 viên sỏi mật nhờ bày quả đu đủ xanh. Ăn đến quả thứ 2, tôi đã thấy bụng hơi êm. Tôi ăn hết một liều bày quả thì thấy bụng hết đau. Tôi đi khám lại, bác sĩ cứ thắc mắc sao bụng tôi bỗng nhiên là hết sạch bệnh. Ông Nguyên kể. Uống kim tiền thảo 30 năm không khỏi. Ông Lương Phúc Huyên, 81 tuổi, ngụ xóm 7, thôn Hội Động, xã Đức Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam. Từng là thanh niên xung phong, tham gia cả 2 cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Ông cho biết mình bị sỏi thận từ năm 1960. Dạo ấy, ông cứ vừa làm vừa nén những cơn đau. Đến năm 1970, ở cái tuổi 37-38, ông mới bắt xe khách vào huyện Chi Đê, tỉnh Hòa Bình để lấy thuốc của ông Lang Hẹ. Ông uống ròng rã mấy tháng trời, bụng cũng thấy êm êm. Nhưng 3 năm sau, bụng ông lại đau. Ông đi siêu âm và hoảng hốt. Trước ông chỉ có 2 viên sỏi trong thận và 1 viên trong mật. Thế mà thuốc thang xong thì có thêm 2 viên sỏi khác xuất hiện. Các bác sĩ bảo nên mổ, nhưng thấy bây giờ đời sống có khó khăn, con cái là đông, nên ông không mổ. Ông tự uống cây kim tiền thảo suốt hơn 30 năm trời. Nhưng lần nào đi siêu âm, ông cũng được bác sĩ thông báo kích cỡ của sỏi to hơn. Đến năm 2009, tuổi cao sức yếu, không chịu đựng được những cơn đau, ông quyết định mổ. Nhưng khi ấy, các bác sĩ lại bảo ông không nên mổ, vì có phép hết mấy viên sỏi đó đi, thì rồi qua những viên sỏi mới. Ông Nguyên kể, tôi cứ tưởng phải sống với mấy viên sỏi, với những cơn đau đến tận lúc chết, thì đến một hôm có một ông bạn là giáo viên về hưu đến chơi. Nghe tôi kể về sỏi mật, sỏi thận, ông ấy bảo, tôi có cuốn sách ghi lại những bài thuốc, phương thuốc gia truyền của một trang cố đạo gửi về từ hải ngoại, có nhiều bài thuốc hay lắm. Rồi một tuần sau, ông ấy đem cho tôi mượn cuốn sách. Tôi đọc qua một lượt, đến đoạn nói về cây đu đủ, thì thấy sách viết là đu đủ chữa được đến 9 bệnh. Trong đó bệnh sỏi thận, sỏi mật chữa đơn giản bằng cách ăn đu đủ xanh hấp chín. Tôi đọc qua nhưng cũng thấy phấn khởi lắm. Bác sĩ bất ngờ vì mấy viên sỏi tự nhiên biến mất. Ông Huyên kể tiếp, tôi xem nhà thằng Nguyễn Văn Kiết, con của cô em gái chơi, thế lưng nó còn còng, mà nó mới 35 tuổi thôi. Tôi hỏi thì nó bảo từ lưng cháu đau lưng quá, đi thẳng cũng đau, và đi cúi quá cũng đau, tôi lại nghe khớp lưng. Tôi mới bảo có khi nó bị sỏi thận, rồi quên đi khám. Nó ra viện khám, đến chiều mang cái giấy kết quả về, đúng là sỏi thận thật, lại thêm cả 2 viên đã đừng tiết nhiều nữa. Trỏ ra vườn, chưa có mấy gốc đu đủ, tôi bỏ nó, cây đu đủ xanh kia kìa, hái xuống, rửa sạch đi, cắt bỏ 2 đầu rồi cho ít muối vào, đem hấp cách thủy, đến khi nào chín thì bỏ ra ăn nóng. Tôi nói đúng như trong sách, vì lúc đấy tôi đã ăn đâu. Nhưng ngày sau tôi xuống thì đã thấy nó bó dao, thuốc đi làm về, ăn tiếp là thật xây. Tôi hỏi thì nó bảo, cháu ăn đến quả thứ 3 đã đỡ rồi, ăn đến quả thứ 5 thì không thấy đau đớn gì nữa. Nghe tôi nói vậy, ông Nguyên mừng lắm, liền về nhà bảo vợ ra vườn hái cây quả đu đủ đóng khỏe, toàn ăn. Ăn đến quả thứ 2, tôi đã thấy bụng êm êm rồi, tôi ăn hết một liều 7 quả. Thấy bụng hết đau là đáng mừng rồi, chứ tôi không nghĩ đến việc đi kiểm tra. Đến rồi một hôm, thằng Thiết sân nhà, rồi tôi đi khám lại xem bụng dạ mới viên sỏi thế nào. Lúc siêu âm cho tôi, các bác sĩ cứ xoay đi xoay lại rồi thắc mắc, sao bụng tôi bỗng nhiên là hết sạch cả sỏi thận lẫn sỏi mật. Tôi chả nói gì, chỉ cười thôi, vì có nói thì chắc gì các bác sĩ Tây Y đã tin. Thằng Thiết cũng vậy, ở bụng không còn viên sỏi nào nữa, ông Huyền nhớ lại.
Ông Nguyên mang bài thuốc đơn giản đó mách cho mấy người hàng xóm. Đến bây giờ chỉ riêng xóm 7 nhà ông đã có ông Minh, ông Sáu, ông Huyến, ông Thao và Phương tan sạch sỏi mật, sỏi thật nhờ ăn đu đủ xanh. Tôi hỏi ông Nguyên, theo ông thì cái gì trong quả đu đủ xanh có tác dụng làm tan sỏi? Ông ngẫm nghĩ một lát rồi nói, tôi cho rằng nhiều của nó có tác dụng vào mòn sỏi. Vì trong sách có nói, những người đau dạ dày thì không nên ăn. Với lại từ trước đến giờ, khi nấu thịt chó mà phải không chó rèn là người ta hay nấu chung với đu đủ xanh cho nó sống mềm. Thế nên khi chữa sỏi bằng bài thuốc đu đủ xanh rất kỹ, cũng cần chú ý là chỉ lấy những quả đu đủ bánh tẻ. Vì quả non thì ít nhựa, mà quả già thì là hết nhựa. Tôi lại hỏi, sau khi đọc được bài thuốc của ông cha cố đạo, ông không ăn ngay mà lại mách cho ăn tiết trước. Ông Huyên cười to, tôi phải kiểm nghiệm đã chứ, người ta có hỏi thì mình mới tin. Bởi vì trước đó tôi đã uống đủ mọi loại thuốc chữa sỏi thần rồi, nhưng viên sỏi vẫn cứ to lên, nên thú thực là tôi cũng không dám hy vọng quá. Do đó, tôi đã cất xong và để đấy trước tôi thực nghiệm, và đúng lúc thằng cháu nó đau, tôi bày cho nó coi như nó làm trực vật thay tôi vậy. Cuộc sống hạnh phúc, bài thuốc chữa bệnh từ quả trong màu. Và trong này trong y học cổ truyền có tên thuốc là mối leo, có vị mặn, tính hơi lạnh, có tác dụng an thần, bổ âm, miễn viêm, hóa đơn, trừ tà nhiệt, chứa ra mồ hôi trâu, đau dạ dày, sâu răng, v.v. Con hàu là loài sống ở cửa sông, nơi tiếp giáp với biển. Để chế biến vỏ hàu làm thuốc, vào khoảng từ tháng 10 đến tháng 3, nhân dân thường bắt hàu về rửa sạch, với thịt, còn vỏ phơi khô để làm thuốc. Khi dùng, có thể dùng vỏ hàu nguyên như thế tán nhỏ, hoặc nung rồi mới tán nhỏ. Một số bài thuốc thường dùng: chữa ra mồ hôi trộn, máu lệ 30g, hoàng kỳ 8g, ma hoàng 8g, máu lệ nung thành vôi, tán bột mịn, hoàng kỳ, ma hoàng, sắp đặt 300ml làm nước thuốc. Uống bột máu lệ và nước thuốc này ngày 3 lần. Uống trước khi ăn.